Man. Bitches ain't shit and they ain't saying nothing. I can't stop the loneliness. こらえきれず悲しみが止まらない。 Hello, hôm nay là ngày sáng thứ ba tụi mình ở Jeju. Bây giờ đã là 7 giờ. Tụi mình đã dậy để chuẩn bị ăn sáng ra các kiểu. Hôm nay sẽ đi chơi tiếp. Hôm nay chúng mình sẽ ngày thứ ba ở Jeju. Chúng mình sẽ đi đâu nhỉ? Mình chả biết. Giờ chúng mình sẽ đi một nơi rất là bí mật. Một cái nơi mà mọi người nên đi nhá. Ok. Hẹn mọi người ở chỗ đấy. Chào các bạn, sáng thứ ba đầu tiên tại Jeju, tụi mình thẳng tiến đến một tọa độ cực kỳ đặc biệt, bật mí với cả mọi người. Đây chính là Noraba, là quán mì hải sản chân ái đã giật dây cho những chiếc vé máy bay đến Jeju lần này của mình. Chỉ vì một chiếc video review bát mì ngập ngụa cua, ghẹ và bào ngư tươi rói trên mạng mà mình đã phải xách ba lô lên và đi ngay lập tức. May mắn là tụi mình đi siêu sớm nên là vừa đến nơi đã được thẳng vào bên trong luôn và không cần phải xếp hàng chờ đợi một phút nào cả. Cảm giác lúc này thì giống như cái quán mì huyền thoại này được mở ra chỉ để đón tiếp tụi mình ấy. Điểm cộng to đùng là quán này nằm ngay sát biển, không khí buổi sáng mát rượi, gió thổi lồng lộng và view nhìn ra đại dương thì đẹp đến mức ngột ngạt luôn ấy. Mọi người hãy đi sớm rồi, mình đi mình gặp một chú tài xế rất đáng yêu, chú dạy bọn mình nói tiếng Hàn nè. Nó không tìm được quán, chú còn gọi chủ quán tụi mình để đặt chỗ tụi mình đến làm người ta chỉ đứng dậy. Đáng yêu vô cùng. Ôi tu cuồng. Nhìn bát mì bưng ra mà xỉa úp xỉa đao vì topping siêu tràn bờ. Hải sản ở đây thì tươi rói, con ghẹ thì to đùng, bào ngư thì siêu chắc thịt, còn bạch tuộc thì giòn sần giật, ngọt lịm đúng cái kiểu vừa mới bắt từ biển Jeju lên luôn. À quên nữa, ở đây thì có một cái quầy tự phục vụ có cái món củ cải muối siêu ngon đấy mọi người. Củ cải thì bào mỏng, siêu giòn, vị chua chua ngọt ngọt, ăn kèm với mì ramen cay nóng là đúng bài và vừa đỡ ngấy vừa kích thích cái vị giác cực kỳ. Ai muốn ăn bao nhiêu thì cứ tự nhiên ra quầy gấp bấy nhiêu nha, nhưng nhớ là lấy vừa đủ ăn thôi nhé. Cái chỗ này thôi mọi người. Mình thấy có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cái bàn thôi. Sợi mì ramen thì dai ngon, ngập trong cái nước, dùng ngọt thanh đậm đà từ xương ống và các loại vỏ sò nấu mỗi sáng. Tự mình thì chọn mức độ cay vừa, ăn vừa ấm bụng, vừa kích thích vị giác chứ không bị nồng quá. Và thử tưởng tượng một ngày trời mát mẻ, ngồi sát cửa sổ ngắm sóng biển xanh ngắt, tay xì xụp bát mì hải sản cay nóng thế này thì còn gì bằng, đúng không ạ? Đảo Jeju thì nổi tiếng với những người phụ nữ bị lặn biển tay không để bắt hải sản. Nguyên bản của món mì hải sản Jeju chính là món ăn nhanh của gia đình các ngư dân và hải nữ. Họ tận dụng ngay những con ghẹ đá, mực hoặc bào ngư vừa đánh bắt được trong ngày, thả vào nồi mì gói nấu vội ngay trên bờ biển để sưởi ấm cơ thể sau nhiều giờ ngâm mình dưới nước lạnh. Và quán Noraba thì đã nâng tầm cái món ăn mộc mạc đó thành một đặc sản có tiếng tăm. Mình ở đây mình ăn xong rồi. Quán bát mì rất là to. Hết nhiều lắm. Nếu mà với giá như thế bát mì to thế là rẻ, tầm khoảng 15.000 won. Ở nơi khác chắc là bằng được một cái cốc bingsu to thôi. Thì cái này là rẻ, hải sản tươi nữa. Mọi người có thể đến đây ăn thử nha. Ta nói, ăn xong cái bát mì hải sản siêu to khổng lồ ở Noraba thì lúc này việc tiếp theo phải làm là đẩy cửa bước liền ra bãi biển ngay trước mặt quán. Tôi thề luôn, cái gió biển nó ùa một phát vào mặt, mát rượi dã man, cảm giác sảng khoái mà nó đã gì đâu ấy. Bản chất cái tên Noraba trong tiếng Hàn có nghĩa là hãy chơi một chút rồi đi. Giống như chủ quán đang nhắn nhủ là ăn một tô mì ấm lòng rồi cứ thả lòng tâm hồn ra đây, thong dong chơi đùa với sóng gió, rũ bỏ hết mệt mỏi ngoài kia rồi hãy đi về. Thật sự là nghe chill đúng không mọi người? Cái background biển ở đây thì đỉnh miễn bàn rồi. Màu đá đen thì tương phản hoàn toàn với cái màu nước biển xanh ngắt như ngọc bích. Bọn mình thì đã đi đến cái phố cà phê, có nghĩa là một cái con đường cà phê nó ven biển ấy, đi dọc theo ven biển view cà phê. Rời khỏi quán mì Noraba đã là tầm 12 giờ trưa. Tụi mình rẽ thẳng vào phố cà phê Aeowon ngay bên cạnh. Ta nói tầm này nắng đỉnh đầu chiếu xuống làm cả vùng biển Aeowon sáng bừng lên. Nước biển thì trong vắt lấp lánh như hàng triệu viên kim cương á.
Thay vì chọn mấy quán kính hiện đại thì chúng mình đã quyết định trốn vào Cheongsu-dang Bakery Cafe. Quán này nằm ngay trên khu phố cà phê luôn, nhưng bước qua lối vào là như là qua một thế giới khác. Mình sẽ được đi qua một cái lối đi bằng đá gồ ghề, hai bên ngập tràn cây xanh và những chiếc đèn lồng treo cao nhìn cực kỳ cổ kính và đậm chất thiền. Cái tên Cheongsu-dang dịch danh nghĩa là Thanh Thủy Đường, ngôi nhà của dòng nước trong lành. Tinh thần cốt lõi của quán chính là tôn vinh cái giá trị của sự chậm rãi. Giữa một con phố Iowa lúc 12 giờ trưa đang tấp nập khách du lịch, quán muốn tạo ra một cái khoảng lặng để tụi mình sống chậm lại một chút. Và tụi mình thong thả đi lên tầng 2. May mắn là săn được hàng ghế ngay sát ô cửa sổ lớn, hướng thẳng tầm mắt ra đại dương xanh thẳm. Ngồi ở đây thì phía trước là biển xanh sóng vỗ, xung quanh là kiến trúc sân vườn đan xen trong nhà. Cái cảm giác mà như cái mệt mỏi của cái nắng trưa đều bị làn nước mát lành của quán gột rửa sạch bách. Có những giai đoạn trong cuộc đời, tụi mình thì giống như những kẻ lữ hành cô độc, cứ mải miết lang thang đi tìm chính mình. Mình cũng vậy, đã từng mất một khoảng thời gian rất là lâu, đi qua rất nhiều nơi và thử rất nhiều thứ chỉ để trả lời cho cái câu hỏi mình thực sự là ai và mình đang tìm kiếm cái điều gì ấy. Nhưng mà càng đi càng cố gắng, mình lại càng cảm thấy kiệt sức trước cái nhịp sống hối hả ngoài kia. Ngay cái khoảnh khắc này, mình thực sự muốn dừng lại, nhìn nhận và thả lỏng toàn bộ cơ thể lẫn tâm trí sau những tháng ngày gồng gánh ngoài kia. Hóa ra là đi chậm lại, cho phép mình được đứng yên một chút, không phải là bỏ cuộc mà là cách tụi mình yêu thương, trân trọng chính mình để có thêm sức mạnh bước tiếp quãng đường dài phía trước. Đại dương có lúc bão dông thì tâm hồn mình cũng có quyền được mệt mỏi, và điều quan trọng là sau tất cả thì mình vẫn tìm được một góc bình yên để ngồi lại nạp đầy năng lượng và tự nhủ bản thân đã làm rất là tốt rồi. Nắng thì chiếu thẳng xuống mặt biển bờ Tây, biến cả một cái vùng đại dương xanh ngắt màu ngọc bích thì thành một cái mặt gương khổng lồ, lấp lánh như hàng triệu viên kim cương đang nhảy múa theo từng con sóng. Và điểm đắt giá nhất của view biển nơi đây chính là những bãi đá đen núi lửa gồ ghề nằm hiên ngang. Tụi mình thì đứng lại ở bên bờ kè, ngửa mặt lên để cảm nhận cái nắng ấm áp sưởi ấm làn da, và trong khi làn gió biển lồng lộng thổi qua 이제 알아채줄래 나의 마음속에 너를 향한 마음 그대 떠올려줄래 우리 함께 했던 그 순간들을 이미 알고 있어 네 사랑을 너의 언어로 말해줘 Em thấy nè, bên này, cái này cũng được. Em thấy đi được không? Tante. Sau khi bị cày nắng 2 giờ chiều đánh gục ở phố cà phê thì bọn mình đã tạt gấp vào Bảo tàng nghệ thuật ánh sáng Jeju. Đây là bảo tàng nghệ thuật số lớn nhất Hàn Quốc. Ở đây thì có bán đủ thứ từ nến thơm, bưu thiếp cho đến mấy món đồ hình quả quýt đặc sản của Jeju ấy. Nhìn cái gì cũng muốn khuân về hết luôn á. Trước khi bước vào bảo tàng ánh sáng thì tụi mình dừng lại ở quầy mua vé, và giá vé sẽ dao động khoảng 18.000 won, khoảng 300-400.000 tiền Việt ấy. Căn phòng đầu tiên đón tụi mình là phòng Flower. Ôi ta nói nó rực rỡ dã man, và cái phòng này thì ngập tràn hoa trà và cánh hoa bay lướt thướt khắp các bức tường. Ở đây thì người ta còn tinh tế đến mức là xịt cả hương hoa thơm dịu nhẹ, nhạc thì du dương, làm mình cứ có cái cảm giác như là đang đi lạc vào một khu rừng cổ tích vậy. Còn đây là phòng Safari.
Nơi xuất hiện của những con thú khổng lồ được tạo bằng ánh sáng rực rỡ. Chúng ta sẽ thấy hổ, báo, voi bước đi thong thả trên tường và màu sắc của chúng thì thay đổi theo từng góc nhìn. Và căn phòng sẽ hot hit ở đây là chính là phòng Pink Moon. Điểm nhấn ở đây là có một chú thỏ ngọc khổng lồ cao tới 4 mét, ngồi ôm trọn quả bóng trong và hồng siêu khổng lồ. Và nhờ cái hiệu ứng gương và ánh sáng, không gian xung quanh thì nhìn sâu hun hút như một hành tinh khác vậy á. Đứng ở đây thì tạo dáng lên hình trông rất là đẹp và nghệ thuật. Đây là căn phòng rộng lớn nhất của bảo tàng, trình chiếu ánh sáng 360 độ siêu hoành tráng luôn, và cứ khoảng 20 đến 30 phút là phòng sẽ đổi chủ đề một lần. Và căn phòng này chính là phòng Garden. Và căn phòng này có hai chủ đề chính. Một là chủ đề kiệt tác nghệ thuật, thì căn phòng sẽ biến thành một bảo tàng hội họa thu nhỏ. Người ta sẽ chiếu những cái bức tượng hoặc là những cái bức họa kinh điển của các danh họa nổi tiếng. Và thứ hai thì họ sẽ chiếu khung cảnh của đảo Jeju, mô phỏng lại những cái nét đẹp bình dị và thiên nhiên của đảo Jeju. Căn phòng lãng mạn nhất chính là phòng Star, thung lũng sao. Căn phòng ở đây thì ngập tràn những chiếc đèn lồng giấy treo lơ lửng, tự động đổi màu liên tục từ vàng, xanh sang đỏ. Nếu bạn nghĩ sấm sét thì lúc nào cũng đáng sợ thì phải vào ngay phòng Romantic Thunder nhé. Và từng luồng sấm sét ánh sáng đánh xuống liên tục từ những đám mây hồng rực rỡ, kết hợp với hiệu ứng gương là không gian xung quanh bừng sáng một cách đầy ma mị. Tiếp theo là phòng Beach, phòng biển. Chỗ này là mình mê nhất ấy. Và người ta thì dùng cái công nghệ đỉnh cao để giả lập những cái con sóng biển cuộn trào ngay dưới chân. Đặc biệt là bầu trời phía sau thì cứ đổi màu liên tục từ hồng tím và sang xanh thẳm ấy. Là cả ngắm nghía hết các phòng xong thì mình có ghé ngay vào quán nước ở đây, gọi là quán bar của bảo tàng. Ôi thề luôn ấy, đây là quán trà ảo diệu nhất mà mình từng đi. Và khi nhân viên đưa ly nước ra thì bạn chỉ cần đặt ly nước xuống bàn một cái là hoa ánh sáng bắt đầu nở rộ ngay trong ly luôn. Và điều kỳ diệu là khi mình di chuyển ly đi đâu thì bông hoa ánh sáng cũng sẽ bay theo đó nữa. Vừa nhâm nhi ly trà sữa vị dâu thơm ngon, vừa ngắm hoa nở trên bàn, cái cảm giác như là đang dùng phép thuật ấy, thích cực kỳ. Quán thì có cho khách mỗi người một phiếu và chúng ta có thể viết bất cứ cái moment gì lên và dán lên tường. Trước khi ra về thì mình có ngồi ghé vào quầy của trẻ con. Ở đây thì mình sẽ được vẽ và được trình chiếu ở trên tường ấy. Con của mình nè. Mình vẽ không mà mình vẽ nó xấu như thế này. Cười điên mất. Chơi ở bảo tàng xong thì cũng đã là muộn, nên là chúng mình bắt taxi quay trở lại thành phố. Và về lại thành phố thì chúng mình cũng sẽ đi tìm quán để ăn tối vì cả ngày la cà chưa ăn gì cả, rất đói ạ. Bữa tối nay thì chúng mình muốn đi ăn thử lòng của Hàn Quốc. Và đây là một quán bình dân random bọn mình ghé vào ở gần khách sạn của mình thôi. Mình cái bánh xèo nữa. Xèo Toàn mọi người bảo cái bánh này là 18.000 won, còn suất lòng là 20.000 won. Mời các bạn ăn nha. Gần cuối thì mình mới ăn đặc sản ở đây, đó là thịt Jeju. Đây bảo là huyết rất ở đây rất là ngọt, thanh ngon các vùng khác. Mình ăn thử nhá. Cái này thì mình mua là 8.000 won. Nhìn tôi. Mà lo nói tầm bất đại lên là chứ sợ. Hôm nay sẽ là ngày cuối cùng chúng tôi ở Jeju. Hôm nay chúng mình sẽ có chuyến bay lúc mấy giờ chị Dung nhỉ? Hôm nay mình sẽ bay từ lúc 4 giờ và hơn 5 giờ mình sẽ có mặt ở tại Nhật Bản. Ý là hơn 5 giờ nhưng mà chi tiết là 5 giờ 50 nha mọi người. 5 giờ 50 cơ. Đấy, thế nên là hôm nay chúng mình sẽ dự định đi kiểu quanh quanh ở thành phố này thôi, vì không thể đi xa được. Mình sẽ bắt taxi để đi Seoul. 11 giờ hôm nay mình sẽ phải trả phòng, thì bây giờ mình sẽ trả phòng luôn rồi là đi cà phê ăn uống, mua sắm luôn.
rồi sau đó thì ra sân bay. Thế nha, bye bye mọi người. Bye bye. Bây giờ cũng đã là 8 giờ, bọn mình là ngày cuối nên giờ chúng mình sẽ trả phòng. Ở đây mình rất là nhiều hành lý. Lúc đi thì chỉ 1 thôi, nhưng mà về thì phải 3, 4. Mình còn đang đeo túi tí mình mua thêm đồ nữa. Giờ bọn mình sẽ chỉ phải đi đổi thêm tiền mọi người ạ. Phải đổi thêm tiền để đi ăn tiêu. Bọn mình tiêu quá tay giờ hết tiền rồi. Phải đi đổi thêm tiền, xong là nếu mà mình tiêu cho dư giả, còn nếu mà thừa thì mình có thể về sân bay đổi lại sang tiền Nhật được mà. Thế nên là đi mọi người cứ đổi tầm khoảng cho mình từ 4 đến 5 man. Nếu mọi người chỉ có sang đây để ăn tiêu gần thôi ấy, thì nó cũng rẻ thôi. Còn các bạn, tại bọn mình đi xa ấy, mà bọn mình thì toàn đi xe taxi, bọn mình không đi bus, nên là nó cũng x30, x40 lần tiền đi lại đấy. Mọi người đi bus, mọi người đợi ấy, nếu mọi người đi dài ấy thì sẽ được, nhưng mà đi bus đợi rất là lâu lắm. Mà bọn mình thì muốn một ngày phải đi được nhiều nơi, thế nên là bỏ qua chuyện bus thì sẽ đi nhỉ. Bây giờ mới đi đổi tiền. Trời ơi, đáng nhẽ nên đổi tiền từ hôm qua thì ok hơn. Bây giờ mới đi đổi tiền, người ta chưa có mở cửa. Mình không biết giờ bao giờ người ta mở cửa nữa. Thật ra buổi sáng nay thì chúng mình muốn đi đổi tiền trước rồi đi ăn tia mua sắm thì sẽ thoải mái hơn. Nhưng mà cái quán đổi tiền thì hôm nay người ta mở muộn, tầm 12 giờ trưa người ta mới mở. Cho nên là bọn mình không thể đợi được, nên là bọn mình đã quyết định bắt taxi để đi đến một cái quán kem quýt nổi tiếng ở đây, rất hot nha. Được một cái thì bọn mình trên đường đến quán kem thì mưa rất là to, nhưng mà khi xuống xe thì lại tạnh mưa rồi. Mà ngặt một cái là quán kem này thì cũng 11 giờ mới mở, cho nên là bọn mình thì cũng vẫn phải đợi chừng khoảng 20-30 phút gì đấy thì quán kem mở. Quán này thì có view trước mặt là một cái biển, nhưng mà cái hôm này thì vừa mới mưa xong nên biển khá là đen, cho nên là cũng hơi thất vọng một chút, vì ngày cuối cùng rồi thì Jeju lại đón chúng mình bằng một cơn mưa tầm tã. Và trong lúc đợi chờ thì hai chú người Hàn Quốc đã giúp chúng mình quay video kỷ niệm với nhau. Thank you. Khi cuộc đời cho bạn quả quýt. Và giờ khi cuộc đời cho bạn được ăn quýt Jeju. Ăn quýt ở Jeju nha các bạn. Trước một tiệm kem quýt nổi tiếng ở cái vùng đất quýt. Cuối cùng thì chúng mình cũng được vào trong quán kem rồi. Và chúng mình đã là những vị khách đầu tiên vào quán. Vừa bước vào tầng 1 là mê liền vì tủ kem thì rất là cưng. Và hai món signature ở đây bắt buộc phải gọi, đó chính là kem quýt Halabong chua ngọt và kem đá núi lửa đen làm từ mè đen và sô-cô-la. Còn mình thì đã gọi một chiếc kem quýt Halabong và một chiếc bánh kem quýt nữa. Ui, trái quýt ngon. Gọi đồ ở tầng 1 xong thì chúng mình di chuyển lên tầng 3. Tầng 3 chính là nơi có cái view nhìn ra đại dương siêu đẹp, hot ơi là hot ở đây luôn. Kem quýt bestseller ở đây, một cái bánh cake. Kem được làm với hình dạng rất là đẹp, rất là thật luôn ấy. Và mình thì không thể nào mà không check in được với những chiếc kem rất là đáng yêu này. Vị nó kiểu thơm vị quýt, nhưng mà ăn đẹp hơn, hay một gì được. Lớp vỏ bên ngoài là kem béo, bên trong là sốt bơ quýt chua ngọt, ăn cuốn lắm chứ không bị ngấy nhá. Đây, như thế này. Không bị chảy đấy chảy. Bánh này nó kiểu vị bánh bình thường lắm.
sau khi mình đợi mãi không mở cửa, thế là mình đã đi ăn kem quýt rồi, giờ mình đã quay lại đây để đổi tiền để mình còn đi ăn trưa và mình mua sắm mua đồ không về nữa. Mình vừa ghé Olive Young mình mua sữa rửa mặt. Kiểu lần này đi ấy, mình không đam mê mỹ phẩm lắm, tại vì ở Nhật mình thấy chẳng thiếu gì, xong rồi mình cũng có đủ tất cả mọi thứ rồi đấy, cả mấy cái mình cần. Với cả mình đang dùng thuốc của bác sĩ, thuốc là liệu của bác sĩ, nên là mình cũng không mua mấy cái đồ skincare ngoài thuốc kê đơn mấy. Bây giờ thì chúng mình cũng mua xong, bây giờ tầm khoảng 1h30 mình sẽ đi vào chợ. Hôm nay là chợ này thì bán rất là nhiều hoa quả, thịt, cá tươi, hải sản. Trái ngược với cái cảnh chen chúc ban đêm thì buổi sáng chợ đông buôn khá vắng khách du lịch, và đây là cái thời điểm lý tưởng nhất để thong thả đi dạo này, quay phim chụp ảnh và mua sắm. Ở đây thì là khu chợ cá hoạt động nhộn nhịp, và chúng ta sẽ có thể thấy các nữ thợ lặn Jeju và tiểu thương bày biện những khay hải sản tươi rói vừa đánh bắt được, như là bạch tuộc này, bào ngư, cua hoàng đế và cá hố bạc. Bán giữa hàng hóa. Bọn mình đang ướt như chuột lột vì vừa đấy bọn mình chạy mưa, ướt sũng luôn. Đúng lúc bọn mình đi là mưa to đùng, chú ở đâu ướt sũng luôn. Sẽ đi ăn bữa cơm thịt nướng. Đây là quán nổi nhá, quán bữa mình bị review nhầm đấy. Tại vì cái anh mình hỏi cái quán cái chủ quán, đây phải quán đấy không? Nó dám bảo mình đúng rồi, vào đi. Cuối cùng đấy không phải quán mình tìm ở đây nè. Anh nhân viên là người Việt, rất là nhiều set. Hôm nay mình sẽ ăn biết đây là chapter mà. Rồi mình chọn là má đào với cả mông luôn. Má đào với lưng, thịt lợn má đào với lưng. Bữa mình ăn mà chỉ một lần này ăn má đào với lưng nha. Xem có gì khác biệt không. Nhưng mà bất giờ pháp nhiều đúng không anh? Canh kim chi. Ủa đấy, một set bên này nó không canh tiếp cái kiểu này cơ mà. Đừng có thích của mình. Ủa? Lấy ở đâu vậy? Canh đậu hũ kim chi nha. Đây quán nó phải nhiều xôi thịt này chứ. Đây là món trứng gì đấy, bọn mình có đặt gì quên rồi. Có ăn nóng quá mà. Sang đây đúng được người rồi. Chào anh ơi, anh ơi. 3 hôm luôn rồi. Em đi từ mấy hôm trước rồi. Vẫn sẽ nhật trời. Hôm nay ngày cuối mà anh. Ăn xong đi ra sân bay đây. Ăn xong ra sân bay. Ăn phải quán mình ăn được nữa đâu mà phải quán. 3 em là món nhất. Xong em lại quay lại gặp anh. Bây giờ chiều bay đấy, bay chiều đấy. Ăn này ngon rồi. Thế ở sang bên Nhật Bản, em bảo đi học này, bây giờ đang học đi học. Hương. Nó chỉ phần lợn luộc thôi mà. Còn lợn luộc. Ở đây không phải ăn salad, ăn lá cải em 사랑의 떨림을 속삭여줘 머나먼 길을 찾아 여기에 꿈을 찾아 여기에 그렇고도 험한 이 길을 왔는데 이 세상 어디가 숲인지
Mình vừa check in xong bây giờ bọn mình sẽ đi tìm chỗ mua sắm gì không? Hay còn muốn mua gì nữa không? Chuyến bay đã bị delay 30 phút.